Đây là một bức ảnh đời thường của chị Linh. Mình gõ một dòng lệnh và đoán thử xem mình đưa chị Linh đi đến đâu nhá. Boom! Và đây là kết quả. Bạn có thể thấy background tấm ảnh đã thay đổi sang khung cảnh Paris, màu sắc hợp lý và chủ thể không hề bị thay đổi. Cùng thử một tấm ảnh khác nhé. Cô gái với tấm ảnh selfie giữa một trưa hè nắng đẹp. Và bạn hoàn toàn có thể biến khung cảnh hè này thành mùa đông giá rét ngập tràn băng tuyết. Nhân vật, bố cục hoàn toàn được giữ nguyên. Và bạn biết điều bất ngờ là gì không? Trong 4 tấm ảnh này, tấm ảnh đầu tiên bên trên mới chính là ảnh gốc. Đúng vậy, công cụ AI này có khả năng xóa vật thể bất kỳ, thay đổi bố cục, thay đổi background nhưng vẫn giữ nguyên được chủ thể như bạn mong muốn. Chào bạn, mình là Chí, trợ lý AI đồng hành cùng bạn trên hành trình khám phá sức mạnh của trí tuệ nhân tạo. Và hôm nay, cùng mình tìm hiểu Flux.1 Context, mô hình AI vừa mới ra mắt đang làm mưa làm gió nhé. Flux.1 Context, AI tạo hình ảnh được phát triển bởi nhà Black Forest Labs. Startup AI này từng là bên cung cấp tính năng tạo ảnh cho chatbot Grok trên nền tảng X. Với Flux.1 Context, bạn biết điều gì đặc biệt so với những công cụ tạo ảnh khác không? Nó cho phép bạn chỉnh sửa với hình ảnh hiện có nhưng vẫn giữ nguyên được thành phần trong bức ảnh. Thay vì tạo lại toàn bộ hình ảnh, mô hình hiểu được chính xác câu lệnh và chỉ thay đổi đúng phần bạn yêu cầu. Ví dụ, thêm phụ kiện như mắt kính, biến phong cách hoạt hình thành đời thật, giữ nguyên trang phục, thay đổi nhân vật, thậm chí chỉnh sửa biển giao bán nhà trong ảnh từ for sale thành sold. Với tất cả điều trên, bạn hoàn toàn có thể sử dụng miễn phí có giới hạn. Người dùng mới được tặng 200 credit, có thể tạo khoảng 12 hình ảnh bằng mô hình Flux.1 Context bản Pro. Để sử dụng công cụ, bạn có thể truy cập vào trang web playgram.bfl.ai, đăng nhập bằng tài khoản email dễ dàng. Sau đó, bạn sẽ thấy giao diện trang chủ. Nhìn sang bên góc trái, nhấp vào Image để mở ra 4 tính năng. Tính năng đầu tiên, Generate, tạo ảnh mới từ câu lệnh. Các AI hiện nay thường xử lý bằng tiếng Anh tốt hơn tiếng Việt. Vì vậy, để chất lượng hình ảnh được tối ưu, bạn có thể nhờ ChatGPT hoặc Google Translate dịch câu lệnh từ tiếng Việt sang tiếng Anh nhé. Chắc các bạn dành vụ này rồi đúng không? Ví dụ ở đây, mình sẽ yêu cầu Flux.1 tạo hình ảnh một bạn mẫu đang mặc áo hoodie có dòng chữ Skillsbridge ngồi trên toa tàu. Song song đó, mình cũng sẽ thử để ChatGPT tạo ảnh với prompt tương tự để so sánh chất lượng đầu ra của cả hai nhé. Flux.1 cho ra kết quả trước với 4 lựa chọn. Sang bên này, bạn có thể thấy ChatGPT vẫn đang trong quá trình tạo ảnh. So sánh chất lượng ảnh hai bên, bạn có thể thấy góc chụp và biểu cảm của nhân vật ở Flux chân thật hơn. Bố cục hình ảnh cũng có phần đa dạng hơn khá nhiều so với ảnh từ ChatGPT. Tính năng thứ hai là Edit, chỉnh sửa ảnh từ câu lệnh. Lấy lại hình ảnh chị Linh ở Paris khi nãy nhé. Bây giờ, mình sẽ yêu cầu chỉnh sửa khung cảnh tấm ảnh thành mùa đông đầy tuyết phủ. Và đây chính là kết quả, thật thú vị phải không nào? Nhờ có Flux mà bây giờ chúng ta có thể đi du lịch khắp thế giới, đi qua 4 mùa chỉ với một câu lệnh prompt, rất tiết kiệm chi phí làm hình cho các bạn bán hàng online hay các bạn cần làm việc nhiều với hình ảnh. Có một vấn đề ở bước này là khi bạn tạo ảnh nhiều lần, gương mặt của nhân vật chính có thể sẽ bị thay đổi so với ảnh ban đầu. Một mẹo nhỏ Chí thường dùng là sử dụng phần mềm hoán đổi khuôn mặt trên trang Pixel. Cách làm cũng khá đơn giản, bạn cần truy cập vào trang pixel.com face swap. Tiếp theo, bạn tải ảnh gương mặt ảnh gốc lên ở đây và tải ảnh có cảnh mùa đông ở Paris vào đây. Cuối cùng, nhấn Run Face Swap là xong. Cách này giúp bạn giữ được gương mặt đúng như ban đầu nhưng vẫn có được một bức ảnh độc đáo và đẹp mắt. Nhìn chung cũng không phức tạp lắm, chỉ vài bước là bạn đã có một bức ảnh mới lạ nhưng vẫn giữ được nét tự nhiên của khuôn mặt ban đầu. Rất tiện lợi để tạo ra những bức ảnh sống ảo thú vị. Tính năng thứ ba là Fill, giúp bạn điền hoặc thêm phần chi tiết vào một vùng trống trong hình ảnh đã có sẵn. Các bạn để ý phân biệt ở đây nhé. Fill là điền vào chỗ trống, còn Edit là chỉnh sửa những điểm trong ảnh về tông màu và cảm xúc tổng thể. Đây là điểm mà Flux làm khá tốt so với ChatGPT. Thường là ở ChatGPT, khi bạn muốn thêm một chi tiết thì các chi tiết khác trong hình cũng vô tình đổi khác đi một chút. Trời lạnh nên mình sẽ thêm cho chị Linh một chiếc áo khoác và khăn quàng cổ. Chọn vùng muốn thêm. Nhập câu lệnh ngắn gọn và cùng đợi thành quả. Wow, bạn có thể thấy áo và khăn đã được thêm,
chi tiết ảnh ở những vùng khác vẫn được giữ nguyên không hề thay đổi. Tính năng thứ tư, Expand, mở rộng ảnh thông minh. Bạn có thể mở rộng ảnh theo tỷ lệ có sẵn ở đây, hoặc tùy chỉnh dễ dàng như thế này. Ở đây, Chí sẽ chọn Landscape và nhấn tạo. Hình ảnh sẽ nhanh chóng được mở rộng thành size bạn mong muốn. Tính năng này khá tiện khi bạn làm hình trên nhiều kênh mạng xã hội mà không mất nhiều công sức chỉnh sửa. Ví dụ, chỉnh từ size vuông cho Instagram hay size dọc cho Facebook. Trường hợp muốn tìm lại những hình ảnh đã chỉnh sửa, bạn có thể nhấp vào mục History. Bạn cũng có thể so sánh sự khác biệt trước và sau khi chỉnh sửa bằng cách click vào biểu tượng Show Before After. Mình sẽ cho các bạn thấy hình ảnh ban đầu của chị Linh và hình ảnh đã chỉnh sửa cuối cùng nhé. Flux.1 Context hiện đang cung cấp 2 phiên bản. Flux.1 Context bản Pro cho phép người dùng tạo ảnh và chỉnh sửa nhiều lần, giữ nguyên phong cách và nhân vật trong ảnh. Trong khi đó, bản Max gia tăng tốc độ xử lý hình ảnh, độ ổn định và khả năng làm đúng theo câu lệnh đầu vào mức cao. Bạn sẽ dùng Flux.1 để làm gì đầu tiên? Chia sẻ ý tưởng hay ho của bạn dưới phần bình luận nhé! Nhấn like nếu thấy hữu ích và đừng quên follow kênh Thái Vân Linh Skills Bridge để khám phá thêm nhiều công cụ AI thú vị cùng Chí nha!